Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với cái bài học tiếp theo trong chuỗi cái bài học về hair shop theo đường spine số 6 nhé. Trong bài học này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn đi nốt các cái sợi phụ vào trong lông mày theo đường spine số 6 này. Chúng mình đã có sợi chính mình đi bằng bút đen rồi này. Sợi phụ thứ nhất mình đi bằng bút đỏ và sợi phụ thứ hai mình đã đi bằng bút màu xanh. Bây giờ đến cái sợi phụ thứ ba này. Thì ở đây mình đã đi bằng bút chì rồi. Tuy nhiên thì khi mà quay lên video nó khá là mờ, các bạn sẽ khó có thể nhìn thấy được. Và mình thì lại không có một cái bút màu khác so với ba cái màu kia, nên là cái sợi phụ thứ ba này mình sẽ đi tiếp bằng bút màu đen nhé. Mình sẽ tô lại các cái đường chì mà mình đã đi để cho các bạn nhìn rõ hơn cái vị trí của sợi phụ thứ ba này. Thực ra đối với cái sợi phụ thứ ba này thì các bạn không nhất thiết là phải đi đầy đủ tất cả các vị trí đâu nhá. Mà khi mà chúng ta làm lên trên lông mày thật của khách hàng ấy, chúng ta thấy cái vùng lông nào của khách hàng người ta có ít lông thì chúng ta sẽ đi thêm cái sợi phụ thứ ba này vào. Còn những cái vùng mà đã rậm lông rồi thì các bạn có thể không cần phải đi thêm cái sợi phụ thứ ba vào nhé. Mình sẽ đi sợi phụ thứ ba tính từ đuôi về đầu này. Đi từ cái sợi từ 5 đến 5 phẩy nối vào cái sợi từ 4 đến 4 phẩy nhá. Thì sợi phụ thứ ba này nó sẽ là cái sợi này chia đôi khoảng cách giữa cái sợi phụ thứ nhất và cái sợi chính phía sau. Các bạn có hiểu cái chỗ này không nhỉ? Ví dụ ở đây nhá, mình có khoảng cách từ cái sợi phụ màu đỏ này của cái sợi 5 đến 5 phẩy thì mình sẽ chia đôi cái khoảng cách ra từ cái sợi phụ đỏ đấy cho đến cái sợi 4 đến 4 phẩy này ở phía sau, và nó sẽ ôm từ ngọn sợi của sợi trước. Sợi này sẽ là một sợi lửng nhá, chứ mình sẽ không nối chạm vào cái sợi phía sau đâu. Đây là mình sẽ bắt đầu này, nối từ cái điểm 5 phẩy, ôm theo cái điểm 5 phẩy nhá, ôm theo cái điểm 5 phẩy, sau đó tách dần sợi ra để chia đôi cái khoảng cách giữa sợi phụ thứ nhất là cái sợi màu đỏ với cái sợi chính ở phía sau. Đây, mình chia đôi cái khoảng cách này ra. Và cái sợi này là một sợi lửng chứ các bạn không cần phải nối chạm vào cái sợi chính phía sau đâu nhé. Tương tự như thế thì mình sẽ nối tiếp cái sợi phụ tiếp theo là sợi phụ nối từ 4 phẩy về cái sợi 3 đến 3 phẩy, và cũng sẽ là một sợi lửng nhá. Ôm theo cái sợi chính ở phía sau này, nghĩa là ôm theo cái sợi từ 4 phẩy này, sau đó chia đôi cái khoảng cách giữa sợi phụ màu đỏ và sợi chính 3 phẩy ở phía sau. Tương tự này, đối với sợi 3 phẩy cũng thế. Ở đây các bạn phải làm sao cho cái phần đường khung dưới tính từ 1 phẩy cho đến 5 phẩy ấy, cái đường khung dưới của mình nó gần như là liền vào với nhau. Không cần thiết là các bạn phải đi liền vào với nhau nhé, mà nó sẽ hơi tách một chút thôi. Tuy nhiên nó phải có cái độ ôm khung, các cái sợi nó phải ôm vào khung, và cái phần sợi của chúng ta nó phải nhiều sợi, như là có cái độ dày sợi ở phía sát đường khung dưới, và cái sợi nó sẽ thưa dần ra khi lên đến đường khung trên. Nhớ cái nguyên tắc này nhé. Thì như vậy cái lông mày của mình mới đẹp, và cái phần đường khung dưới này nó được khít thì sẽ nhìn cái bầu mắt của khách hàng sẽ nhìn nó sáng hơn và đẹp hơn. Tương tự đối với cái sợi ở phía dưới đường spine này, chúng ta đi sợi phụ thứ ba, nó sẽ là cái sợi này chia đôi cái góc giữa cái sợi phụ màu đỏ này, sợi phụ thứ nhất với cái sợi chính ở phía sau. Đây các bạn nhìn nhá, nó chính là cái góc mà được tạo bởi cái sợi chính và cái đường spine đấy. Thì bây giờ mình chia đôi cái góc đấy ra. Và sợi này cũng là một sợi lửng, tức là nó sẽ không chạm vào các sợi khác nhá. Không chạm vào sợi chính phía sau, cũng không chạm vào sợi phụ thứ nhất. Nó sẽ ôm theo cái sợi chính này, sau đó đi tách dần sợi chính ra để chia đôi cái khoảng cách giữa sợi phụ thứ nhất và cái sợi chính ở phía sau. Thì thật ra nó không phải là quá là quy tắc đối với cái sợi phụ thứ ba này. Các bạn thêm cái sợi này vào để nhìn cái lông mày nhìn nó dày hơn này, nó nhiều sợi hơn, và cái khoảng cách giữa các sợi thì nó
cân đối, nó hài hòa hơn. Chứ đừng để sợi thì mau vào với nhau, sợi thì lại cách xa nhau quá. Đó, thì cái sự mà cái sợi của chúng ta chia đôi cái khoảng cách này ra, nó cũng không nhất thiết là nó phải chính xác là đều nhau, mà chỉ cần là nhìn nó tương đối là được nhá. Và các bạn đi thì đi bút bi này, chúng ta cũng sẽ đi miết một chiều, giống như khi mà chúng ta tập ở trên da giả, chúng ta đi kim cũng vậy. Như vậy là mình đi xong hết cái sợi phụ thứ 3 ở phía trong cái đường spine rồi. Bây giờ mình đi đến cái phần đầu này. Thì các bạn biết phần đầu bao giờ cũng sẽ là phần nhạt nhất, đúng không? Phần đầu nhạt nhất thì cái sợi của chúng ta đi cũng phải nhẹ tay hơn, và chúng ta sẽ miết rất nhẹ. Đây các bạn nhìn này, chúng ta cũng đi cái sợi phụ thứ 3 này, nó là sợi chia đôi giữa sợi phụ thứ nhất màu đỏ và sợi chính màu đen ở phía trước đấy, và nó là sợi lửng. Nhớ nhá, sợi lửng, cho nên nó sẽ không chạm vào một sợi nào hết. Ở đây cũng thế này. Và phần đầu thì các cái sợi này các bạn chia làm sao nhìn nó cân đối hơn, nghĩa là chia nó đều hơn, chia đều cái khoảng cách sợi, hai cái sợi chính ra thì nhìn sẽ đẹp hơn. Nhớ nhá. Đối với cái sợi mà chúng ta thêm vào ở phía trước cái sợi Y1 để cho cái đầu lông mày nó dựng hơn một chút thì nhìn nó sẽ cá tính hơn. Còn nếu không thì các bạn cứ giữ nguyên sợi Y1, không cần phải thêm cái sợi phụ ở phía trước cũng được. Tuy nhiên thì mình thích cái đầu lông mày nó dựng lên một chút thì nhìn trẻ trung hơn. Vậy là mình có thể thêm những cái sợi phụ ở phía đầu lông mày nó ngắn hơn một chút, và nó sẽ hơi ngả ra phía ngoài đầu lông mày nhé. Đây các bạn nhìn này, mình sẽ đi những cái sợi này hơi ngắn và thật nhẹ tay nhá. Bởi vì khi ở trên lông mày thật ấy, cái này mình mô tả cho những cái sợi lông tơ mạch, cho nên nó rất là ngắn này, rất là mạch. Chúng ta không được đi đậm ở phần đầu đâu. Mình đi hai cái sợi nó chĩa ra phía ngoài, và một sợi thì hơi ngả vào phần đầu lông mày. Thì nhìn cái phần đầu lông mày nhìn nó tự nhiên và nhìn nó cá tính hơn. Như vậy thì mình đã hướng dẫn các bạn đi xong hết tất cả các sợi, từ sợi chính cho đến các cái sợi phụ. Và mình sẽ tẩy hết tất cả các cái đường chì đã vẽ đi. Chúng ta chỉ còn lại các cái đường đi bằng bút bi thôi. Các bạn cũng luyện tập theo cái cách này của mình thì mình tin là khi mà các bạn hoàn thành xong cái bài tập ở trên giấy này và các bạn chuyển lên trên da giả thì nó sẽ dễ dàng hơn nhá. Mình luyện tập từ dễ cho đến khó để các bạn đi từng bước một. Nó sẽ có cái bài bản này, và mình làm mọi thứ nó dễ dàng hơn. Chứ đừng chưa làm ở trên giấy mà các bạn đã muốn lên trên da giả các bạn làm luôn ấy, thì thực sự nó rất là khó và rất dễ bị nản đấy. Cho nên là mình hãy chia nhỏ cái mục tiêu ra, mình hoàn thành từng bài một. Sau đó thì mình hãy làm trên da giả và rồi hãy lên người nhé. Bây giờ thì các bạn hãy luyện tập làm cả hai bên. Chỉ cần một cái lông mày mẫu các bạn vẽ đầy đủ các sợi và theo các màu khác nhau như này thôi. Còn các cái lông mày sau thì các bạn không cần phải đánh số hay là đánh cái tên của cái sợi đấy nữa, cũng không cần phải dùng các cái màu mực khác nhau nữa. Chúng ta chỉ dùng một màu mực thôi, và các bạn nhấn nhá sợi để làm sao sợi chính đậm nhất. Các sợi phụ thì nó nhạt dần theo thứ tự nhé. Chúc các bạn thành công. Nếu các bạn thấy video hay thì hãy like, share và subscribe kênh giúp mình nhé. Xin chào.